Xin chào cả nhà, mình lại tiếp tục cả nhà ơi. Đây chúng ta sẽ học những cái chữ cái cuối cùng trong bảng chữ cái nhé. Và sau bài ngày hôm nay thì chúng ta sẽ học về nguyên âm phụ âm, học ghép vần ha. Dạ, những chữ cái cuối cùng trong bảng chữ cái. Thì xem màn hình nhé cả nhà. Ok, chúng mình sẽ cùng đọc ạ. Đây, xem tiếng chưa nào. Ok, xem sao. Ừm, Ừ? Đâu rồi ta? Xem mà ha. Mọi người nhìn thấy không ạ? Chúng mình cùng đọc nha. Unit 23. This is the letter W. Đây, với mẹ. 1. Trace the letter W. Please count and trace with me. 1, 2, 3, 4. W. A letter W. A letter W. W is for window. W, W, W. W is for window. W, W, W. W is for witch. Which? W, W, W. W is for wedge. W, W, W. 2. Chant with me. W, W, W. W is for window. W, W, W. W is for window. W, W, W. W is for witch. W, W, W. W is for wedge. Okay. Which? Now let's chant Rồi, together. W, W, W. W is for window. Đầu. W, W, W. W is for witch. Thế nào? Unit 24. This is the letter X. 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 Giờ nhá. X. X. 1. X. Trace the letter X. Please count and trace with me. 1, 2. X. A letter X. X is for fox. X, X, X. X is for fox. X, X, X. X is for box. X, X, X. X is for box. X, X, X. 2. Chant with me. X, X, X. X is for fox. X, X, X. X is for fox. X. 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 X is for box. X, X, X. X is for box. Đây là box. Box. Now let's chant together. X, X, X. X is for fox. Verb. Fox. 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 X, X, X. X is for box. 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 Con nói đi. Box. Box. Unit 25. This is the letter Y. Y.
1. Trace the big Y. It's the big Please Y. count and trace with me. Nào. 1, 1, 2, 3. Y. A chữ big Y rồi, Y. đúng rồi, con đưa tay ra. Y is for Yo-yo. yo-yo. Y. Y is for yo-yo. Y. 2. Trace the little Y. Little Y. Please count and trace with me. Ôi, 1. Trace the letter V. Đâu Please rồi? count and trace with me. 1. Y is for yo-yo. Tay Y. 2. The Y. Trace the little 1, Y. 2, Please count and trace with me. 1, 2. Y. A little Y. A little Y. Y is for yarn. Y. Y is for yarn. Y. Xong rồi. 3. Cuối cùng. Chant with me. Chant with me. Y. Y. Y is for yo-yo. Y. Y is for yo-yo. Yo-yo, đúng rồi, mày nói đúng rồi. Y is for yarn. Yarn. Y is for yarn. Ở trên đờ ra Now let's chant yarn. together. Yarn. Y is for yo-yo. Y Yo-yo. is for yarn. Yarn. Rồi, chữ cuối cùng ha. Chữ này là hết bảng chữ cái luôn. Này học 4 chữ này. Unit 26. Z. This is the letter Z. This is the letter G. 1. Trace the This is letter the Z. letter Z. Please count and 1. trace with me. Nào, con làm nào. Z is Oh. Thế này mở lại cho em. Unit 14. This Nè. is the letter Thì N. nó chạy đúng không? Không phải cái này. 1. Trace the big N. Gì? Đây rồi. Đây cơ mà. Unit 20. Gì? Rồi. 3. 1, Z. 2, 3. Nào. A letter Đây nào. Z. 1, 2. Z is for zebra. Zebra. Z. Z is for zebra. Z. Z is for zoo. Z. Z is for zoo. Z. 2. Chant with me. Z. Z is for zebra. Z is for zebra. Z. Z is for zoo. Z is for zoo. Now let's chant Together. together. Z. Z is for zebra. Z. Z is for zoo. Rồi. Mình đã học xong được 4 chữ cái cuối cùng. Ok. Bây giờ chúng mình sẽ cùng đọc với nhau nha. Nào. W. W is for window. W is for which. Nào, con viết giống với mẹ nào. 1, 2, 3, 4. Mày đưa tay chỉ đi.
Nào, đúng rồi, đưa tay nha. One, two, three, four. W. W. Ok, tiếp nào. Chữ này là chữ X. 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 One, one, two. X. X, X, X. X is for fox. X, X, X. X is for box. Rồi, chữ này là chữ Y. Nào, con vẽ với mẹ nào. One, two, three. The big Y. Đúng rồi. Nào, vẽ tiếp nha, chữ little Y. One, two. The little Y. Y, Y, Y. Y is for yo-yo. Y, Y, Y. Y is for yarn. Ok, yarn là cuộn len đấy. Nào, tiếp. Z. Ok, now chase with me. Nào, chase the big G. One, two, three. The big G. G, G, G. G is for zebra. Zebra. G, G, G. G is for zoo. Vỗ tay. Mày xuất sắc quá. Biết ơn con gái hôm nay học cùng mẹ nha. Rồi, chúng mình sang đọc truyện đây. Chúng mình sang xem nghe truyện để đọc truyện nhá. Ok. Hôm qua bài hôm trước là đến trang này rồi, đọc nào. Sleep near the window tonight. Đây. Why, my and looked up. Peek around. Why, it's a tiny girl with an angel's voice. Said the toad. She's very pretty too. Mrs. Burp returned to the flower box many times. She wanted Thumbelina to marry her son. Thumbelina's bed was half a walnut shell. Every night, Mrs. Marigold filled the shell with flower petals for Thumbelina's blanket. What kind of blanket would you like tonight, dear? Mrs. Marigold always asked. Tulips, please. Thumbelina always replied. Please. They're my favorite. They are my One night, favorite. Thumbelina asked, Mother, may I sleep near the window tonight? Why, my sweet daughter? said her mother. I want to see the stars. Of course, Replied Mrs. Marigold. She put Thumbelina's bed on the sill of the open window. you make me so happy, darling. Her mother said as she tucked her in. Good night. Mother, you make me happy too. Said Thumbelina. Good night. Good night. Mrs. Burp was hiding in the flower box. Rồi, xem mình đến đây chưa nhá. Trang số mấy ta? Số 6 rồi. Trang số 7 và số 8 hết rồi. Đúng là này là hết rồi này. Mình đọc nào, mình đọc nhá. Tulips, please. Thumbelina always replied. They are my favorite. One night, Thumbelina asked, Mother, may I sleep near the window tonight? Why, my sweet daughter? Said her mother. Ôi, muốn nghe mẹ đọc à? I want to see the stars. Of course, replied Mrs. Marigold.
She pours Thumbelina bears on the sill of the open window. You make me so happy, darling, her mother said as she tucked her in. Good night. Mother, you make me happy too, said Thumbelina. Good night, Mrs. Burp was hiding in the flower box. Ok, biết ơn cả nhà rất nhiều. Bài hôm nay của chúng ta đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại mọi người trong buổi ngày hôm sau nhá. Cảm ơn em May hôm nay đã hợp tác cùng mẹ để học bài ngày hôm nay nhá. Biết ơn em rất nhiều. Em bye bye cả nhà đi, bye bye các cô chú đi cả. Con chào các cô chú ạ. Tạm biệt cả nhà. Stop. Mày, stop như nào? Stop như nào? Stop đâu? Hai tay. Stop. Bye bye cả nhà. Stop. Stop. Cưng vậy. Stop share. Đúng rồi, stop. Con chào các cô chú. Đi.